Có lẽ quen thuộc và tương đồng với văn hóa Việt Nam nhất chính là hình ảnh về địa phủ hay âm phủ trong thần thoại Trung Quốc. Do chịu ảnh hưởng của Naraka trong Hindu và Phật giáo, địa phủ cũng chia ra nhiều tầng nhiều lớp, là nơi phán xét số phận của các linh hồn thông qua những điều họ đã làm khi còn sống. Khi một người từ giã trần thế, thường sẽ có hai vị công sai là Hắc Bạch Vô Thường đến áp giải linh hồn về địa phủ. Có tất cả 10 vị Diêm Vương, mỗi vị phụ trách một điện. Tùy vào tội lỗi của mỗi linh hồn mà sẽ bị đem đến xét xử ở mỗi điện khác nhau và chịu hình phạt ở đó. Ví dụ như ở điện thứ nhất của Tần Quảng Vương thì dành cho những người linh hồn thiện, không bị xét xử mà được đem thẳng đi đầu thai. Ở điện thứ hai của Sở Giang Vương thì dành cho những kẻ khi sống hay làm tổn thương người khác hay gian dâm, sát sinh. Ở điện thứ ba của Tống Đế Vương thì lại dành cho những kẻ hay ngỗ ngược hỗn láo với bề trên, thích gây kiện tụng bất hòa. Sau khi trải qua hết giai đoạn xét xử và chịu phạt, linh hồn được đưa đến điện thứ 10 của Chuyển Lân Vương để đi đầu thai ở thành Phong Đô. Để đến được Phong Đô, linh hồn lại phải đi qua cầu Nại Hà đến lục đạo luân hồi. Tương truyền, cầu Nại Hà trơn trượt rất khó đi, bắc qua sông Vong Xuyên, bên dưới đầy rắn rết cá sấu thuần luồng, nếu như rơi xuống thì khỏi đầu thai. Qua được sông, những linh hồn tiếp tục được đầu thai làm người ở kiếp sau sẽ phải uống một loại canh của Mạnh Bà để quên hết chuyện kiếp trước. Lại có phiên bản khác phổ biến và ám ảnh hơn, không nhắc đến thập điện mà là 18 tầng địa ngục. Đó là những nhà tù khủng khiếp với những hình phạt tra tấn các linh hồn. Ví dụ như tầng thứ nhất, Bạc Thiệt địa ngục, là nơi xử tội những kẻ khi còn sống hay nói những lời làm tổn thương người khác. Vào ngục này sẽ bị hình phạt banh mồm rút lưỡi vô cùng đau đớn. Ở tầng thứ 7, Đạo Sơn địa ngục là nơi xử tội những kẻ hay sát sinh vô tội vạ. Vào ngục này sẽ bị lột sạch quần áo, bắt trèo lên một con núi mọc đầy gươm đao sắc nhọn. Chỉ trừ tầng thứ 14, Uổng Tử địa ngục, là nơi dành cho những người tự sát để chịu hình phạt bị giam cầm vĩnh viễn vì không biết quý trọng mạng sống của bản thân. Còn lại các linh hồn ở các tầng khác sau khi chịu đủ hình phạt cũng sẽ được tha đi đầu thai. Địa ngục trong thần thoại Nhật Bản được gọi là Yomi, vùng đất bóng tối. Câu chuyện được biết đến nhiều nhất liên quan đến Yomi là câu chuyện về hai vị thần Izanami và Izanagi. Cặp vợ chồng này đã tạo ra quần đảo Nhật Bản và đẻ ra các vị thần. Khi hạ sinh thần lửa Karutsuchi, Izanami đã bị bỏng nặng và qua đời. Quá tiếc thương cho người vợ yêu dấu, Izanagi đã tìm đường đi đến cõi âm Yomi để tìm nàng. Ngờ đâu Izanami vì lỡ ăn đồ ăn ở Yomi nên không thể quay về trần thế được nữa. Không những thế, da thịt còn bị thối rữa như tử thi, trông rất gớm ghiếc. Izanagi nhìn thấy vợ mình như thế thì kinh hãi bỏ chạy về trần thế, rồi lấy một tảng đá chặn kín cửa vào cõi âm. Izanami căm hận người chồng và thề rằng mỗi ngày sẽ cướp đi 1.000 sinh mạng. Để đáp trả, Izanagi cũng thề rằng mỗi ngày sẽ tạo ra 1.500 sinh mạng. Vậy là bất đắc dĩ, nữ thần Izanami trở thành một vị thần cai quản thế giới người chết từ đó. Trong quan niệm của người Nhật, sự phán xét linh hồn không được nhắc đến như ở các nền văn hóa khác. Chẳng có một vị quan tòa nào quyết định linh hồn của con người là xấu hay tốt, cũng chẳng có một địa ngục nào với những hình phạt khủng khiếp. Linh hồn con người sẽ đi về đâu sau khi chết được nói rất mơ hồ. Có lẽ với người Nhật, việc phải chia lìa người thân đó chính là một hình phạt đau đớn nhất. Trong thần thoại của người Aztec, thế giới người chết được gọi là Midland. Vùng đất này được miêu tả là nơi tối tăm và rộng mênh mông, bao gồm 9 tầng. Những linh hồn người chết sẽ lang thang vô định cho đến khi đến được tầng sâu nhất. Tại sao lại có 9 tầng? Theo quan niệm của người Aztec, sau khi chết, con người sẽ đi đến kiếp sau và trở lại tử cung của một người mẹ và trở thành bào thai. Vượt qua 9 tầng địa ngục cũng tương ứng với 9 tháng thai nghén của người mẹ. Thế nhưng, để vượt qua 9 tầng địa ngục đó không phải dễ dàng. Người ta nói rằng một linh hồn có thể phải mất đi 4 năm ròng rã, trải qua nhiều hiểm nguy mới có thể đến đích. Họ phải băng qua những cánh đồng mà những cơn gió sắc như dao cạo, trèo qua những ngọn núi liên tục va đập vào nhau và bơi qua những con sông máu đầy lũ báo đang thèm thịt. Rất may mắn là trong hành trình gian nan này, linh hồn con người không đơn độc, sẽ luôn có một con chó. Những đại diện của vị thần Solot sẽ luôn ở bên và dẫn đường cho những người lạc lối. Người Aztec không tin vào thuyết nhân quả, tức là dù sống tốt hay sống lỗi, khi chết tất cả cũng sẽ đều phải đến cùng một đích đến như nhau. Chỉ trừ những trường hợp những người chiến binh hy sinh anh dũng, những bà mẹ qua đời khi sinh con, hay những người chết do bão lũ, lỗi của các vị thần, thì sẽ được đến một vùng đất thiên đường.
Tộc người Inuit hay Eskimo sống ở vùng Bắc Cực quan niệm rằng thế giới âm hồn nằm ở dưới đáy đại dương, bởi biển khơi đối với họ là một cõi rất linh thiêng huyền bí. Nơi đó họ gọi tên là Alivun, nơi cư ngụ của những Tonat, linh hồn của sinh vật, và Tubilat, linh hồn của người chết. Nữ hoàng của cõi âm Alivun là nữ thần biển Sedna. Tương truyền rằng vốn là một cô gái khổng lồ, con gái thần sáng chế Aguta. Nàng đã cưới một con chó và có con với nó. Thần Aguta tức giận vô cùng, bèn giết chết con chó và đưa con gái lên thuyền và ném nó xuống biển. Sedna chắc chớ biếu lấy mạn thuyền, liền bị cha chặt đứt những ngón tay. Nàng chìm xuống biển nhưng không chết mà hóa ra đuôi cá và vây giúp nàng sinh tồn dưới nước, còn mỗi ngón tay đứt rời hóa thành một loài sinh vật biển. Sedna trở thành mẹ của mọi loài thủy sinh, kiêm chức nữ hoàng của cõi âm. Nàng dùng quyền lực lớn lao lôi cổ ông bố xuống cõi âm và giáng cấp thần Aguta trở thành lão lái đò, cùng nữ thần Binga thay phiên đưa người chết xuống âm phủ. Người Inuit không kể nhiều câu chuyện cụ thể về thế giới người chết, chỉ biết rằng các linh hồn được thần Aguta và Binga đưa xuống cõi âm sẽ được giữ lại Alivun một thời gian để thanh tẩy, sau đó đi đến mặt trăng, cũng chính là cõi vĩnh hằng.